Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một mã switch cực kỳ mạnh mẽ của MikroTik phù hợp để mà làm core hoặc là distribution switch cho các hệ thống doanh nghiệp lớn hoặc là các data center có quy mô lên tới hàng nghìn thiết bị. Đó chính là mã switch CRS 518-16XS-2XQ-RM với 2 cổng 100GB và 16 cổng 25GB cho hiệu suất rất là mạnh mẽ với switching capacity lên tới 1,2 terabit per second và forward inject lên tới 600 megabit per second. Ok, còn ngay bây giờ thì mình sẽ unbox luôn cho các bạn xem bên trong thiết bị như thế nào nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ thấy là sản phẩm được đóng gói rất là gọn gàng và chắc chắn này. Có hai cái thanh xốp mềm giữ hai bên như thế này thì sẽ giúp switch là tránh khỏi bị sấy xước cũng như là móp méo trong quá trình mà vận chuyển thiết bị. Và đây thì sẽ là một cái quyển hướng dẫn sử dụng nhanh này. Và đây thì là một cái tem nhỏ này, và trên này thì có in các cái thông số về model của sản phẩm này, rồi là serial number, rồi là cái tài khoản cũng như là password mặc định của switch để mà chúng ta có thể là đăng nhập vào và cấu hình lần đầu tiên cho switch. Ở phía dưới thì cũng sẽ có về cả xuất xứ nữa, xuất xứ của sản phẩm là ở Latvia, châu Âu các bạn nhé. Ở đây thì sẽ là một cái hộp cát tông nhỏ này, và đây là hộp phụ kiện của thiết bị. Thì chúng ta sẽ xem phụ kiện bên trong có gì nhá. Đầu tiên thì sẽ là hai cái tai bắt rách được gắn vào hai cái mép của hộp phụ kiện như thế này. Đó, các bạn thấy là hãng thiết kế rất là thông minh đúng không? Rất là gọn. Đó, và nó bắt vào đấy cũng rất là chắc chắn nữa. Đây, hai cái tai bắt rách của chúng ta đây. Tiếp theo thì ở bên trong sẽ có một dây nguồn này. Đây thì là một cái ốc vít này thì sẽ để chúng ta sẽ lắp vào cái phần lỗ tròn tròn này khi mà lắp thiết bị vào trong tủ vách nhá, để cố định thiết bị cho nó chắc chắn. Còn cái đế cao su này, đế cao su màu trắng này thì chúng ta sẽ có thể đặt ở dưới mặt bên dưới của switch. Khi mà chúng ta để thiết bị lên trên các cái mặt phẳng như là bàn chẳng hạn thì nó sẽ giúp là chống trơn trượt cho switch ở trong quá trình mà chúng ta sử dụng thiết bị. Tiếp theo thì bên trong hộp phụ kiện còn có một dây nguồn nữa. Đó là toàn bộ cái hộp phụ kiện của chúng ta. Đây thì là thiết bị của chúng ta này. Thì trên mặt lưng của thiết bị thì các bạn sẽ thấy là có nhãn Cloud Switch ở đây. Đây thì chúng ta sẽ xem thiết kế mặt trước của switch trước nhé. Thì các bạn sẽ thấy là ở đây có hai cổng 100GB này. Để mình tháo cái blank cover này ra. Đấy thì chúng ta sẽ có cái cổng 100GB ở bên trong. Với hai cái cổng này thì các bạn có thể lựa chọn các cái mã module quang single mode như là XQ-31LC10D 100GB khoảng cách kết nối lên tới 10 km, hoặc là mã XQ-31LC02D 100GB khoảng cách tối đa là 2 km. Và khi mà kết nối switch với lại thiết bị khác trong khoảng cách gần hơn, cỡ từ vài mét cho đến vài chục mét, thì chúng ta có thể dùng các cái module multi-mode như là XQ-85MP01D 100GB khoảng cách kết nối tối đa 100m, hoặc là dùng các cái loại cáp có gắn module trực tiếp cũng được. Ở phía bên này thì sẽ là 16 cổng SFP28 25GB. Để mình tháo cái blank cover này ra cho các bạn xem. Đó. Thì với các cái cổng này thì chúng ta sẽ có rất là nhiều các cái tùy chọn module khác nhau nữa. Các bạn có thể xem ở trong bảng nhé. Chỉ cần chú ý là khi mà kết nối khoảng cách gần thì chúng ta sẽ lựa chọn module multi-mode. Khoảng cách xa thì chọn module single mode. Và module phải cùng mode là single hoặc là multi với dây nhảy quang đang sử dụng ở trong mạng là được. Một số các cái mã module có thể dùng như là S-55DLC80D này, 1,25GB single mode khoảng cách 80 km. Hay là mã XS-2733LC15D này,
hỗ trợ các cái tốc độ 1GB, 10GB hay là 25GB là single mode và khoảng cách tối đa là 15 km. Hoặc là các cái module multi mode thì chúng ta sẽ có các cái lựa chọn như là S-85DL, C03D, hỗ trợ tốc độ 1GB hoặc là 10GB, khoảng cách kết nối tối đa là 300m, hay là mạng S85DL, C05D, một tốc độ kết nối là 1,25GB và khoảng cách tối đa là 550m. Ngoài ra khi mà cần sử dụng các cái kết nối đồng, các cái kết nối RJ45 thì chúng ta cũng có thể sử dụng các cái module RJ45 như là module S-RJ01, tốc độ kết nối là 1,25GB và khoảng cách tối đa là 100m, hay là module S-RJ10, tốc độ hỗ trợ đó là 10m, 100m, 1GB, 2,5GB, 5GB hoặc 10GB với khoảng cách kết nối tối đa là 30m. Tiếp theo là hai cái cổng này thì cũng rất là quen thuộc rồi, với các cái bạn làm kỹ thuật thì không lạ gì hai cái cổng này đúng không ạ? Ký hiệu MGMT ở đây thì tức là cổng chuyên biệt cho việc quản trị, và cổng này có thể được ép vào trong một cái VIS riêng biệt. Nhờ đó thì các cái traffic quản trị sẽ đi tách biệt hoàn toàn với các cái traffic khác ở trong mạng của chúng ta và đảm bảo sự an toàn cho việc quản trị thiết bị. Phía bên trên thì sẽ là một cổng console RJ45 dùng để kết nối với máy tính và chúng ta sẽ cấu hình CLI cho thiết bị. Ở bên cạnh này thì là một cái nút reset tròn tròn nhỏ xíu này. Đó, và nút này thì chúng ta sẽ sử dụng trong 3 trường hợp khác nhau. Chúng ta sẽ nhấn giữ nút này, sau đó thì cắm nguồn cho thiết bị và sau đó thì sẽ nhả nút khi mà đèn LED màu xanh lục bắt đầu nhấp nháy thì sẽ đặt lại cấu hình router OS về mặc định. Trường hợp thứ hai là chúng ta sẽ nhả nút khi mà đèn LED đã chuyển sang màu xanh lục hoàn toàn để xóa tất cả các cái cấu hình và mặc định. Trường hợp thứ ba là chúng ta sẽ nhả nút này sau khi mà đèn LED không còn sáng nữa, cỡ khoảng 20 giây gì đó, thì để thiết bị sẽ tìm kiếm Net Install Server khi mà cần cài đặt lại router OS qua mạng. Ở bên cạnh thì sẽ là một cổng USB Type A để chúng ta có thể đó là copy các cái file cấu hình này, update firmware hay là lấy log của switch vân vân. Và bên này thì sẽ là các cái đèn trạng thái của thiết bị. Ok, chúng ta sẽ xem tiếp đến mặt sau của switch nhé. Rồi, các bạn sẽ thấy là mặt sau của switch thì sẽ bao gồm toàn bộ 2 nguồn này với cả 4 quạt làm mát cho thiết bị. Và toàn bộ các cái quạt cũng như là nguồn này chúng ta có thể thay thế nóng được ngay cả khi mà switch đang hoạt động, thì sẽ đảm bảo là sẽ không có cái thời gian ngừng hoạt động không cần thiết ảnh hưởng đến mạng. Đây mình sẽ tháo cái nguồn này ra cho các bạn xem nhé. Đây chính là cái nguồn của switch này. Thì các bạn sẽ thấy mã nguồn này VW-12V150W. Thì khi mà cần thay thế nguồn thì chúng ta sẽ nhớ cái model này để chúng ta có thể là order chính xác cái nguồn sử dụng cho thiết bị nhé. Đây là cổng cắm dây nguồn, thì dây nguồn đã đi kèm ở trong cái hộp phụ kiện của thiết bị rồi. Đó. Đây mình sẽ tháo luôn cái quạt ra cho các bạn xem này. Đây là quạt của thiết bị này. Đây mã quạt này, các bạn sẽ cần nhớ cái mã này để mà order khi mà chúng ta cần thay thế quạt cho thiết bị nhé. Switch sẽ kết nối mọi switch access vào trong hệ thống mạng và có thể xử lý dễ dàng các cái công việc như là VLAN, Jumbo Frame, Link Aggregation, ACL Rule, IGMP vân vân, và các cái chức năng liên quan tới routing layer 3 nữa. Và nhờ vào cái chip switch Marvell Spiristera Unreal 2 rất là mạnh mẽ. Và đây cũng là cái con chip mà được MikroTik sử dụng ở trên cái dòng router flagship CCR2216 với tính năng L3 hardware offloading hay còn gọi là IP switching hay là SW routing, giúp giảm tải một số tính năng của bộ định tuyến lên chip chuyển mạch, và nhờ đó thì sẽ đạt được tốc độ cao hơn khi mà định tuyến các gói. Và đây là một cái tính năng mà CPU không thể nào làm được. Chip được trang bị CPU 650 MHz, RAM 64M và Flash 16M. Về phần mềm thì Switch đã được cài đặt sẵn router OS version 7 với tất cả các cái bản cập nhật miễn phí trong suốt quá trình sử dụng.
và cung cấp nhiều tính năng switching hay là routing quan trọng. Ví dụ về tính năng forwarding chẳng hạn thì các cái port của switch này chúng ta hoàn toàn có thể cấu hình là cổng access thông thường để tag vào VLAN nào đó, hoặc là làm trunk port, LACP port hoặc là layer 3 routing port đều được. Ngoài ra thì còn có IGMP snooping hay là DHCP snooping nữa. Tính năng về routing layer 3 hardware offloading với IPv4, IPv6 unicast routing được hỗ trợ trên các cái giao diện Ethernet, Brick, Bonding và VLAN. Switch sử dụng router OS, do vậy thì các bạn cũng có thể sử dụng switch như là một router với toàn bộ các cái tính năng tương tự như các dòng router CCR series, nghĩa là các bạn có thể quay PPPoE này, cân bằng tải nhiều đường internet này, thực hiện NAT này, vân vân, rất là linh hoạt khi mà chúng ta triển khai trong hệ thống mạng. Switch hỗ trợ lên tới 4K Active VLAN và có thể phân bổ VLAN linh hoạt như là Port Based VLAN, Protocol Based VLAN, MAC Based VLAN, và switch cũng hỗ trợ cả VLAN filtering nữa. Để mà quản trị cũng như là cấu hình cho switch thì chúng ta có thể sử dụng cái cổng console này và kết nối vào trong máy tính, dùng giao diện CLI để cấu hình, hoặc là sử dụng công cụ cấu hình GUI thông qua IP và MAC có tên là Winbox cũng được. Hiện tại thì router OS version 7 không hỗ trợ giao diện cấu hình trên web. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những cái đặc điểm cũng như là tính năng cơ bản nhất về switch MikroTik CRS 518-16XS-2XQ-RM. Chi tiết về tất cả các cái tính năng cũng như là thông số kỹ thuật thì các bạn có thể xem trong link sản phẩm mình sẽ để bên dưới mô tả của video nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình một like, share và subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.